Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút Pro. Nối tiếp diễn biến kịch tính trong tập trước, ngay khi vừa bắt giữ 3 người, Long Kiều Nam đã tỏ ra cực kỳ cẩn trọng. Cô ta lập tức tháo túi thao thiết bên hông Tần Mục, tước hết binh khí trên người Linh Dục Tú, rồi lại giơ tay sờ soạng khắp người Tư Vân Hương. Thấy vậy Tư Vân Hương liền mỉm cười nói: "Long tỷ tỷ đừng sợ nữa, trên người ta không có linh binh đâu, ta đi theo trường phái pháp thuật mà." Long Kiều Nam rút luôn chiếc châm cài tóc của nàng ta xuống, rồi nhạt giọng nói: "Trường phái pháp thuật sao? Ta thấy ngươi là cao thủ kiếm thuật thì có, uy lực cây châm này không thể coi thường được đâu." Chưa dừng lại ở đó, ta tịch thu toàn bộ đao mổ heo và thiết chùy trên lưng Tần Mục, thậm chí giấy mực bút nghiên trong ống tay áo hắn cũng bị lôi ra kiểm tra kỹ càng. Thấy toàn đồ thường, Long Kiều Nam mới nhét lại cho hắn. Sau đó nàng ta huýt sáo cho con rắn đỏ trườn khắp 13 người Tần Mục để rà soát cẩn mật. Đặc biệt lần này Tần Mục đi dạo chợ lại không dẫn theo con long kỳ lân béo mầm đang ngủ say ở phủ thành chủ, cho nên cơ hội lật ngược tình thế càng thêm mong manh. Xong xuôi, Long Kiều Nam mặc trang phục nữ nhi xinh đẹp, khoác tay Tần Mục đầy e thẹn: "Đi thôi, bờ biển đã có tàu của ta chờ sẵn." Đợi thái tử phát hiện ra thì ba vị đã ở Đông Hải rồi. Tần Mục cười đáp: "Long tỷ tỷ suy nghĩ thật chu đáo." Nghe một lời này, Long Kiều Nam ra lệnh cho con rắn đỏ trườn lên treo ngay tay trái Tần Mục. Nó thè lưỡi đe dọa: "Cho dù miệng ngươi ngọt như mật cũng đừng mong thoát khỏi tay ta, đừng hòng giở trò, Tiểu Hồng chỉ cần cắn một cái là sự gọn ngươi ngay." Vừa bước ra khỏi chợ, 4 người bất ngờ đụng độ Thẩm Vạn Vân, Vệ Dung và Việt Thanh Hồng. Long Kiều Nam liền ghé sát tai đe dọa: "Tự nhiên một chút, đừng ép ta phải ra tay." Thẩm Vạn Vân dừng lại dò hỏi: "Giáo chủ, vì cô nương này trông lạ quá, cho hỏi nàng ta là ai?" Tần Mục thản nhiên đáp: "Một người quen cũ, mọi người đi dạo phố sao?" Thẩm Vạn Vân dầu dĩ đáp: "Ta không muốn đi, nhưng Vệ Béo và Thanh Hồng nhất định bắt đi xem phong tục hải ngoại." Nói qua loa vài câu, hai nhóm cứ thế lướt qua nhau, nhưng ngay khi vừa vào chợ, Thẩm Vạn Vân liền sa sầm mặt mũi, thanh âm trầm giọng vang lên nói: "Giáo chủ gặp nguy hiểm rồi." Vệ Dung và Việt Thanh Hồng giật mình, chẳng hiểu mô tê gì. Thẩm Vạn Vân liền giải thích: "Vũ khí thường ngày đeo trên lưng giáo chủ đã biến mất, trầm cài của Tư sư muội và linh binh của công chúa cũng không cánh mà bay. Cô gái kia chắc chắn có vấn đề, các người mau về báo thái tử, ta sẽ đuổi theo." Nghe vậy, Vệ Dung và Việt Thanh Hồng lập tức chạy về phủ thành chủ. Trong khi đó, Thẩm Vạn Vân cắm cổ chạy ra cảng biển, đạp sóng phi như bay đuổi theo con tàu của Long Kiều Nam. Thế nhưng Long Kiều Nam đứng ở đuôi tàu nhìn thấy, liền huýt sáo điều động hàng vạn con rắn biển trắng xóa dài 10 trượng lao lên tấn công. Thẩm Vạn Vân vung phi kiếm chém rách vòng vây rắn biển, nhưng khi thoát ra được thì con tàu đã mất hút giữa đại dương mênh mông. Mặt khác, ở trên tàu, Long Kiều Nam thả cho 3 người Tần Mục đi lại tự do. Nhìn trên các biển rộng, Tần Mục liền hứng thú lấy giấy mực ra vẽ tranh ngay trên đầu tàu. Tên thuyền phu Quỷ Lão Tam vác quỷ đầu đao tiến lại, vờ múa đao quanh cổ Tần Mục trêu chọc: "Đáng tiếc vị tiên ma giáo chủ này sắp ngã xuống rồi, vậy mà vẫn có tâm trạng vẽ vời." Long Kiều Nam liền quát lạnh: "Quỷ Lão Tam, trước khi phụ thân ta hạ lệnh, hắn vẫn là khách quý ngự long môn, hãy tôn trọng hắn chút." Tần Mục mỉm cười vẽ liên tiếp 10 mấy bức tranh sóng to gió lớn, sấm chớp đùng đùng trên biển. Đến bước cuối cùng, hắn đặt ngòi bút xuống chấm nét trau chuốt chốt hạ. Ngay lập tức các bức tranh như có linh hồn, sấm chớp bão bùng trong tranh như muốn bứt phá bay ra ngoài. Tần Mục tiện tay vứt các bức tranh ra bong tàu, rồi búng nhẹ ngón tay hất phăng con rắn đỏ cảnh giới thất tinh trên tay xuống biển. Và rồi một biến cố kinh hoàng đã bùng nổ, trời đất đột ngột tối sầm, cuồng phong hoành hành, sóng biển dâng cao như ngọn núi hất tung con tàu, hàng trăm tia sấm sét hợp lại thành một cú dội thẳng xuống vị trí con rắn đỏ vừa rơi xuống, đánh cho nó tê liệt chìm nghỉm xuống đáy biển. Long Kiều Nam hoảng sợ kêu lên: "Sấm sét ở đâu ra vậy?" Tình hình này giống hệt bức tranh hắn vừa vẽ. Chưa kịp định thần, Tần Mục đã tay trái kéo Tư Vân Hương, tay phải kéo Linh Dục Tú nhảy xuống biển đen, con tàu vừa tan tành. Quỷ Lão Tam cùng dàn thuyền phu lập tức quy tiên trong cơn hải nạn. Cùng lúc đó, Tần Mục kéo hai cô gái bước lên một con tàu huyền ảo vừa tiến ra từ trong giông bão. Đây chính là con tàu trong tranh vẽ. Sau đó, hắn vẫy tay, lái tàu mất hút vào bóng tối. Ít lâu sau, con tàu bằng mực tan ra trong đại dương. Ba người vận nguyên khí đáp xuống một hòn đảo hoang dã. Vừa bước lên hòn đảo, một đội quân gồm hàng trăm người tí hon áo vàng cao 1 thước, cầm mâu trúc hung hổ xông ra. Những người này chính là Hoàng Tinh, Thành Tinh. Thế nhưng vừa thấy ba người khổng lồ, đám người tí hon liền hoảng hốt bỏ chạy tán loạn. Có kẻ còn ngửa bụng nằm giả chớt, lưỡi thè cả ra ngoài. Tần Mục xách một Hoàng Tinh lên soi xét, phát hiện đầu mâu trúc làm bằng kim loại có khắc phù văn đặc biệt. Hoàng Tinh tỉnh lại sợ quá liền mọc một mầm lá xanh trên đầu. Tần Mục cười đáp: "Đừng giả vờ nữa, ta không ăn thịt ngươi, ta có vài điều muốn hỏi thôi." Hoàng Tinh khai rằng tất cả bí mật phải hỏi lão tổ tông. Nó liền dẫn ba người đi vào trong đảo. Tại đây hàng vạn hàng tinh sống trong những ngôi nhà tết bằng dây mây treo trên cây như quả táo xanh. Lão tổ tông của họ là một bà lão Hoàng Tinh tóc bạc trắng. Thấy có khách, bà liền chủ động bước ra nghênh đón. Bà lão tiết lộ rằng 10 mấy năm trước khi tỉnh dậy bên một đầm nước thiêng thì đâm chồi mở linh trí, còn các mũi mâu kim loại là do bọn trẻ nhặt được từ dưới đầm nước trôi ra. Tần Mục mò tới đầm nước thiêng sâu không thấy đáy, hắn hít một hơi thật sâu rồi cùng Linh Dục Tú và Tư Vân Hương lặn xuống đầm. Lặn sâu tới 1652 trượng dưới đáy đầm, ba người đụng phải một chiếc đỉnh lớn rộng hơn 10 trượng tỏa ra nước và không khí. Bơi xuyên qua màn nước trong đỉnh, ba người rơi xuống một vùng di tích gạch đá hoa cương trắng rực rỡ như ban ngày. Hiển nhiên, đây chính là Khuất Sơn Thần Điện, cũng chính là vùng lục địa thần điện rực rỡ từng bị sụt lún 2-3 ngàn trượng xuống đáy biển từ thời xa xưa. Trong lúc nghỉ ngơi hong khô quần áo, ba người thảo luận về linh binh lục hợp. Linh Dục Tú phát động Cửu Long Đế Vương công, hóa ra hình thái linh binh Cửu Long chùy dài 1 trượng 7. Tư Vân Hướng phát động công pháp, hóa ra hình thái linh binh là một sợi tơ đó thiên biến vạn hóa, đan xen lẫn nhau bay quanh nàng.
giống như một chiếc xiềng xích. Nàng cười nói, đây là hình thái linh binh của ta. Giáo chủ, hình thái linh binh của ngươi là gì? Tần Mục lắc đầu đáp, công pháp cảnh giới lục hợp của ta chưa hoàn thiện, vì thế vẫn không biết hình thái linh binh của ta là gì. Các ngươi chỉ có hình thái linh binh, vậy làm thế nào mới luyện được linh binh? Bọn họ tới tòa trước cung điện trong mây khói. Linh Dục Tú nói, cái này thì cần thợ giỏi rèn linh binh tốt có thể hoàn toàn ăn khớp với hình thái linh binh của ngươi, phát huy tối đa uy lực của linh binh. Nếu như tay nghề kém cỏi, linh binh rèn được thậm chí còn không bì kịp uy lực của thần thông. Ta định đợi một thời gian nữa cho hình thái linh binh ổn định, sẽ mời công bộ thị lang giúp rèn linh binh. Chỉ có điều, cấu tạo linh binh của ta khá phức tạp, e rằng rất khó luyện được, vẫn là tu luyện kiếm thuật thì tốt hơn, không cần phải rèn linh binh của mình, chỉ cần một kiếm hoàn bất kỳ là có thể dùng. Từ Vân Hương nói, Thiên Công đường chủ kỹ thuật cao siêu, ta cũng định mời hắn rèn linh binh. Linh binh của ta biến hóa quá nhiều, cũng khó luyện được. Hai người nhắc tới cùng một người, Thiên Công đường chủ chính là công bộ thị lang đơn do tín. Tần Mục mở thanh tiêu thiên nhãn bước vào trong điện rồi lên tiếng, ta có thể giúp các ngươi rèn, tay nghề của ta cũng không tệ, có thể rèn linh binh của hai người. Nếu như có thể tìm được một ít huyền kim huyền thiết ở đây, chỉ cần 2 ngày ta có thể giúp các người rèn xong. Linh Dục Tú kinh ngạc thốt lên, thần y thánh thủ giỏi vẽ tranh, lẽ nào còn giỏi rèn nữa sao? Từ Vân Hương cũng kinh ngạc không kém, giáo chủ cũng có thành tích ở lĩnh vực rèn. Tần Mục kiêm nhường nói, không đáng gọi là thành tích, chỉ là biết rèn sắt thép, dùng một chút sức lực. Tay nghề của ta đã thông qua kiểm tra đánh giá của ông nội Câm ở trong thôn. Ông nội Câm mới là thợ rèn xuất sắc nhất trong thôn chúng ta, ông ấy kiểm tra rất nghiêm khắc. Hai cô gái đưa mắt nhìn nhau, có cảm giác giữa khóc giữa cười. Bước vào đại điện chính, ba người kinh ngạc phát hiện bên ngoài đại điện chỉ rộng 90 bước, nhưng bên trong lại rộng gấp phản lần bên ngoài. Tần Mục nhận ra đại điện này được xây trên thần cốt của Thao Thiết thuần huyết đã thành thần. Hốc mắt của Thao Thiết trên đỉnh điện chính là 2 vầng mặt trời và mặt trăng nhân tạo chiếu sáng khắp đại điện. Sau khi quan sát kỹ lưỡng, Tần Mục quyết định lấy vầng mặt trời nhân tạo này để về thắp sáng thuyền mặt trời, giúp Viêm Tinh Tinh không bị hút cạn mạng sống. Hắn vận Huỳnh Hoặc Tinh Quân Hỏa Hầu chân công, hóa thành Huỳnh Hoặc Tinh Quân đầu trâu mình người, chân đạp song long bay vọt lên đỉnh điện. Thấy Tần Mục hóa thành trâu, Từ Vân Hương liền tò mò đưa tay sờ lên chiếc mông trâu béo lúng liếng của hắn, rồi kinh ngạc reo lên, là mông thật. Tú công chúa, người cũng tới sờ mà xem. Linh Dục Tú ngượng ngùng, không đâu, nhưng rồi cũng thò tay sờ thử rồi thốt lên, béo thật. Bốp, Tần Mục quẫy đuôi đánh phăng tay hai cô gái ra. Hắn chui ra ngoài mái ngói lưu ly đỉnh điện, vòng ra sau hốc mắt Thao Thiết, lắc nhẹ một cái làm vầng mặt trời nhân tạo tắt ngóm, rồi thu gọn vào tay. Kết quả ngay sau khi tháo vầng mặt trời nhân tạo, đại điện lập tức tối hẳn đi. Ngẩng đầu nhìn lên, trăng sao cùng nhau phát sáng vắt ngang vòng điện. Thế nhưng Tần Mục vẫn không chịu dừng lại. Một lúc sau, phía sau vầng mặt trăng lại xuất hiện một cái đầu trâu khổng lồ thò vào, hái phát luôn vầng trăng xuống. Thế nhưng con báo Tần Mục vẫn chưa dừng lại. Mặc kệ cho hai nữ nhân bên trong khóc thét, bên ngoài mái điện lại liên tục vọng vào tiếng xếp ngói lạch cạch. Giải ngân hà dạ minh châu trên bầu trời đại điện cứ thế ít dần. Sau nửa canh giờ miệt mài gỡ ngói, Tần Mục đã tháo rạch trăng sao vào mặt trời xuống đất. Khi hai cô gái chạy ra ngoài điện, trên mặt đất đã chất đầy một đống minh châu cao như núi. Bên cạnh đó là 2 con mắt ngọc khổng lồ cao hơn 1 trượng, chạm khắc bằng ngọc quý với các đường nét tinh xảo, đã khép mí thành một đường ngang màu trắng. Từ Vân Hương đưa tay sờ vào con mắt ngọc, cảm thấy mát lạnh. Cô ta liền thất vọng than thở, ta còn tưởng là mắt Thao Thiết thật, không ngờ lại làm bằng đá quý. Đúng lúc này, Tần Mục đứng phía sau điều chỉnh nguyên khí tác động vào trận pháp của con mắt ngọc. Xoẹt, con mắt hé mở ra một chút, tiết lộ một cỗ máy trận pháp vô cùng phức tạp ở bên trong do hàng vạn bánh răng kết hợp lại. Ngay lập tức, một luồng ánh sáng trắng bạc bắn ra từ con mắt, đốt cháy không khí rồi phóng thẳng về phía trước. Những nơi nó đi qua mà đá cẩm thạch nổ tung nung chảy thành dung nham, còn ngói lưu ly có ấn ký phù văn cũng bị thiêu đốt bốc hơi ngay lập tức. Linh Dục Tú giật bắn người hoảng hốt, nếu bị luồng sáng đó chiếu trúng thì ngã xuống chắc rồi, may mà có Hương Thành nữa kéo ta ra. Nhận thấy uy lực kinh hoàng, Tần Mục tiếp tục điều chỉnh trận pháp phía sau để mở rộng con mắt ngọc ra hai bên. Hỏa lực bùng phát rực rỡ nhưng mặt trời hạ thế khiến đứng phía sau cũng thấy nóng rát. Tần Mục sắc mặt nghiêm trọng dặn dò, các ngươi hãy nhắm mắt lại, ta sẽ mở toàn bộ uy lực của trận pháp ở con mắt này ra. Bây giờ chuẩn bị để con mắt khép lại thành một đường dọc, xem uy lực của linh binh này như thế nào. Hai cô gái giật mình hỏi, linh binh sao? Nhưng chưa kịp định thần, Tần Mục đã kích hoạt tối đa trận pháp, một lưỡi đao ánh sáng sắc bén cực điểm phóng ra. Cho dù Linh Dục Tú và Tư Vân Hương đã nhắm tịt mắt, luồng ánh sáng chói lòa ấy vẫn xuyên qua mí mắt làm bỏng mắt hai nàng. Bùng, tiếng động rền vang lên, ánh sáng vụt tắt. Khi hai cô gái mở mắt ra, trước mặt chỉ còn một luồng sáng đen vì đồng tử mắt đã bị chấn thương nhẹ. Thế nhưng khi nhìn về phía đại điện, cả hai lập tức há hốc mồm kinh ngạc. Toàn bộ tòa đại điện thao thiết rộng vạn bước đã bị lưỡi đao ánh sáng của Tần Mục chém đôi làm hai nửa. Chưa dừng lại ở đó, lưỡi đao ánh sáng còn đâm xuyên lên bầu trời đáy biển, chém nứt lá chắn thủy tinh chống nước, khiến nước biển ngàn trượng bắt đầu đổ ào ào xuống phế tích. Rầm rầm, tòa đại điện kiên cố chia làm hai rồi sụp đổ hoàn toàn trong khói bụi mù mịt, làm lộ ra một bộ xương thú thao thiết thuần huyết khổng lồ. Bộ xương này cũng đã bị đao ánh sáng của Tần Mục chém đôi. Từ Vân Hương nhìn nước biển cuồn cuộn đổ xuống liền lẩm bẩm, mấy vị thiên vương nói không sai, Tần Mục quả nhiên đi tới đâu phá vỡ tới đó. Linh Dục Tú cũng tiếc hủy hủy, quay sang đặt cho hắn một biệt danh mới. Gã chăn trâu kia, ngươi có tên hay không vậy? Ta đặt tên cho ngươi, gọi là Phá Hoại, Tần Phá Hoại. Tần Mục đỏ bừng mặt vội vàng thanh minh, ta không phải Tần Phá Hoại, ta không phá hại bừa bãi, các ngươi đừng nói linh tinh, hủy hoại thanh danh của ta.
Từ Vân Hương và Linh Dục Tú liền đồng thanh điểm lại thành tích phá hoại lừng lẫy của hắn. Người còn có thanh danh sao? Vừa tới Thánh Lâm Sơn đã phá hủy Tam Vương Điện, Sĩ Tử Cư ở Thái Học Viện cũng bị phá hủy 4-5 lần rồi nhỉ. Cung điện xung quanh Thiên Đàn Hoàng Cung cũng bị ngươi dẫn Thiên Ma Giáo tới phá hủy. Thánh Thiên Bang nghe đâu cũng do ngươi phá hủy. Ngươi xem đi, chúng ta vừa tới đây, ngươi liền phá hủy luôn thế giới đáy biển tồn tại mấy vạn năm nay. Tần Mục nghe mà chỉ biết cứng họng. Liệu rằng màn đục đồ Thái Khuất Sơn Thần Điện sụp đổ sẽ đưa Tần Mục cùng hai thiếu nữ tìm kiếm được những bảo vật cổ xưa nào? Hãy cùng đón xem ở tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút Pro nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.